Các sư phụ là ai là người tác ý mua xe lăn mà cái số lượng là nhiều như vậy ạ? Từ tu tập lấy thì con là để xin cho mình con cái xe lăn thôi. Vấn đề khi mà các thầy đi lên xe để mà di chuyển là ý của con, ý của thầy chứ không phải là tác ý của bất kỳ ai, đúng không ạ? Dạ. Được nghe thì tất cả mọi thứ đều do thầy Tuệ mà ra. Việc đi xe lăn cũng là do thầy Tuệ mua, lên xe cũng là do thầy chỉ đạo. Vậy thì mọi người còn cái gì suy nghĩ nữa không? Hay là ông thầy Tuệ của chúng ta sao cũng được, rất là hiền, không có hội nhóm, không có tổ chức và không có trong một cái đoàn tình nguyện viên nào. Vậy thì lấy cái lý do gì mà ông thầy Tuệ lại xin đến tận 30 chiếc xe lăn? What?